ai bảo rằng em chưa biết yêu. Mới 16 tuổi cô bao nhiêu, chỉ đây khi tuổi bằng em vậy, cũng thấy con tim thổn thức học bài. Chị ngồi năm nốt viết tên ai, để hồn thơ thận trong im vắng, nhẹ nhẹ buông lời tiếng chơi cùng các bạn. Bên đường chợt thấy Giang ai qua, thẹn thùng chị vội nhìn nơi khác, vờ hai trên cành mây cành thời tiết lành, và trong lòng chị lành bao nhiêu. Mơ màng chị vội quàng lưng mẹ, mẹ bảo nằm yên con gái yêu. Tình yêu của một thời con gái rất đổi mong manh, rất nhẹ nhàng. Con bươm trắng